Xin chào và chào mừng các bạn đã trở lại với Phân tích Game. Sau video phân tích cốt truyện của Fate The Unholy Trinity, mình đã nhận được nhiều lời yêu cầu phân tích về Door, một trò chơi mà trước đây chúng ta đã từng phân tích. Trò chơi này trong vài ngày trước đã có nhiều sự thay đổi mới mẻ và nhiều bạn tưởng nhầm rằng đây là phần 2 của Door. Nhưng chính xác thì đây chỉ là một bản update bự của trò chơi này. Và nếu đây là lần đầu bạn nghe đến Door thì nó là một trò chơi trên nền tảng Roblox, được phát triển bởi nhóm làm game Elsplash. Trò chơi xoay quanh một khách sạn bí ẩn. Nhiệm vụ của chúng ta là phải di chuyển qua các căn phòng của khách sạn, và trong quá trình đó ta sẽ đụng độ với những thực thể nguy hiểm. Và để hiểu rõ hơn thì bạn nên xem lại video phân tích trước của mình. Trong video này thì mình sẽ nói về các thay đổi mới trong bản update của Door, một vài mẹo để nhận biết hoặc tránh né những thực thể, cùng vài thông tin thú vị khác. Đầu tiên là những thay đổi về các căn phòng. Trong bản update mới, tổng số những căn phòng trong Door vẫn là 100, và như đã biết, những căn phòng đều xuất hiện một cách ngẫu nhiên, nhưng lúc này chúng được đầu tư hơn về độ chi tiết. Ta sẽ nhận thấy là có thêm nhiều phòng mới như hành lang mới và nhiều hành lý rải rác. Những hầm rượu cũng thay đổi trở nên rộng hơn và phức tạp hơn. Đôi khi ta sẽ gặp những cánh cửa bí mật cho ta những thùng chứa vật phẩm. Sự thay đổi về chi tiết cũng được thể hiện rõ tại phòng 49, khi nó được trang trí lại giống như một quầy lễ tân của thư viện. Tại phòng 52, ta sẽ tìm thấy cửa hàng của một sinh vật có xúc tu tên là Jeff, cùng với một con goblin tên là Goblingo và một cái xác được đặt tên là Pop. Trước khi bản update ra mắt thì hai nhân vật này cũng đã từng được nhìn thấy trong video giới thiệu sản phẩm Stretch nhồi bông. Trong những căn phòng từ 60 trở đi, đôi khi ta sẽ tìm thấy một căn phòng giống như một bệnh viện, và đặc biệt là một căn phòng tối có rất nhiều tủ. Đằng sau một cái tủ ta sẽ thấy lối đi dẫn đến một cánh cửa bí mật. Để mở cánh cửa này, ta phải đến phòng tiếp theo để mở công tắc hàng rào, sau đó quay ngược lại và sử dụng hai cái lockpick và một cái chìa khóa đầu lâu. Khi tiến vào cánh cửa, trò chơi sẽ đưa ta đến The Room. Đây là một Easter egg về phiên bản The Room của Nigorock, một trò chơi đã tạo cảm hứng cho Door. Và để thoát khỏi The Room, bạn sẽ phải vượt qua 1000 căn phòng của nó. Nhiều người chơi đã đăng tải video của họ lên YouTube quá trình phá đảo The Room, và theo tính toán thì ta sẽ mất gần 1 tiếng 40 phút để hoàn thành hết 1000 căn phòng. Tuy vậy, nếu muốn thoát khỏi The Room sớm hơn thì sau khi vượt phòng 200, ta sẽ có cơ hội tìm thấy một căn phòng có lối thoát. Và khi hoàn thành The Room, trò chơi sẽ đưa ta quay lại khách sạn để tiếp tục hoàn thành 100 phòng. Quay lại với những thay đổi về các căn phòng trong bản update, thì từ phòng 55 trở đi, ta sẽ thấy những căn phòng lộn xộn và đôi khi bị phá hủy một phần. Còn từ phòng 90 đến 98, chúng được thay đổi thành nhà kính, và phòng 99 đến 100 thì được thiết kế rộng hơn với nhà kho và phòng điện. Tiếp theo là những thay đổi về vật phẩm. Bản update này cho ta nhiều vật phẩm mới, cụ thể là nến, chìa khóa đầu lâu và thánh giá. Nến là vật phẩm khá giống với bật lửa. Tầm chiếu sáng của nến thấp hơn, nhưng nó có thể nhận biết được nguy hiểm. Nếu như trong lúc sử dụng bạn thấy ngọn nến tắt, thì có nghĩa là có một con Stretch đang ở xung quanh bạn, hoặc một con Rush đang tiến đến. Đến với chìa khóa đầu lâu, thì chìa khóa này dùng để mở những cánh cửa có hình đầu lâu. Chìa khóa này thường được dùng cho cánh cửa đầu lâu trong căn phòng bệnh viện. Sau khi mở cánh cửa này, ta sẽ có cơ hội tìm thấy một chậu cây, và khi tương tác với nó, ta sẽ nhận được một hiệu ứng hồi máu liên tục theo thời gian. Đến với cây thánh giá, vật phẩm mới được các game thủ đánh giá cao vì khả năng bảo vệ khỏi những thực thể. Nhưng thánh giá chỉ bảo vệ được một lần, và cần phải cầm trên tay thì nó mới có tác dụng. Một lưu ý nữa là thánh giá chỉ chặn sát thương từ thực thể chứ không trục xuất thực thể đó khỏi màn chơi. Nên dù ta có dùng thánh giá lên thực thể thì ta vẫn sẽ có khả năng gặp lại nó. Còn hai vật phẩm mới nhưng chỉ xuất hiện tại The Room, đó chính là đèn pin lắc và máy quét. Đèn pin lắc có chức năng như một cái đèn pin bình thường, nhưng ta không cần phải nhặt pin mà chỉ cần lắc nó vài cái để lên điện. Máy quét thì dùng như một công cụ để nhìn đêm, và nó còn cho ta biết vị trí các vật phẩm nhiệm vụ. Và nếu ta hoàn thành The Room và sở hữu được một hoặc cả hai vật phẩm này, thì khi trở lại khách sạn, ta vẫn có thể sử dụng chúng. Đến với những thay đổi mới về các thực thể. Ngoài những thực thể mà ta biết từ trước, bản update này cho ta thêm khá nhiều thực thể mới. Đầu tiên là Đúp. Thực thể mới thường xuất hiện liên tục trong những căn phòng. Đúp trốn sau những cánh cửa giả, và nếu ta có ý định mở cánh cửa đó, nó sẽ tấn công và gây ra một lượng lớn sát thương. Để có thể tránh khỏi Đúp, ta có thể sử dụng thánh giá, hoặc đơn giản hơn là phải luôn ghi nhớ số phòng tiếp theo. Nghe thì có vẻ dễ dàng, nhưng trong Door, đôi khi do nhiều sự kiện xảy ra khiến ta vô tình quên mất điều đó. Có một mẹo để biết được số phòng tiếp theo, đó là ta sẽ quay lại cửa phòng vừa rồi để kiểm tra. Ví dụ ta đang đứng tại phòng số N, thì phòng tiếp theo sẽ là N+1, nhưng nhà phát triển đã tính trước điều đó, nên đôi khi ta quay lại để kiểm tra số phòng, ta sẽ thấy nó bị xóa. Đến lúc này ta sẽ dùng mẹo thứ hai, đó là đứng bên cạnh những cánh cửa. Có thể bạn không để ý, nhưng những cánh cửa trong Door
thường sẽ tự động mở khi ta đứng gần nó. Tận dụng điều đó, ta sẽ dễ dàng kiểm tra được những cánh cửa bằng cách đứng gần chúng. Nếu nó không tự động mở thì đó là cánh cửa giả, còn ngược lại là cửa thật. Nhưng chờ một chút, nếu như những cánh cửa đều khóa thì làm sao để nhận biết chúng? Trường hợp này rất dễ. Đầu tiên ta cần phải tìm ra chìa khóa cửa, và nếu để ý một chút, ta sẽ thấy phía sau chìa khóa có in số thứ tự của cửa cần mở, nên ta chỉ cần nhớ con số này và mở khóa cửa tương ứng. Thực thể mới tiếp theo trong bản update là Snare, thì nó là những cái bẫy gai xuất hiện từ phòng 90 đến 98. Khi đi ngang qua nó, ta sẽ bị gây một lượng sát thương nhỏ và mắc kẹt trong vài giây. Và do Snare là một loại bẫy nên ta sẽ không thể dùng thánh giá để tránh nó. Để tránh khỏi Snare thì ta chỉ cần dùng một nguồn sáng bất kỳ để xác định vị trí của chúng. Nhưng nếu ta không có các vật phẩm tạo nguồn sáng thì mình cũng có một mẹo, đó là di chuyển sát tường. Vì bẫy của Snare thường đặt ở giữa phòng, nên việc di chuyển như vậy sẽ giúp ta đỡ phải chú ý đến chúng. Thực thể mới cuối cùng là Void. Đây là thực thể được xem là thay thế cho Glitch ở phiên bản cũ. Trong chế độ nhiều người chơi, khi một người chơi bị bỏ lại quá xa, Void sẽ dịch chuyển người đó đến những người chơi khác. Tuy bị thay thế chức năng bởi Void, nhưng thực thể Glitch vẫn không biến mất, mà nó trở thành một công cụ của trò chơi. Giải thích dễ hiểu là khi ta di chuyển giữa những căn phòng, thì cùng lúc đó ta sẽ tạo ra một bộ nhớ tạm cho những căn phòng trước. Nếu bộ nhớ tạm quá lớn, Glitch sẽ xuất hiện, khởi động lại căn phòng, đồng thời xóa bộ nhớ tạm đó. Trong 1000 căn phòng của The Room, ta cũng sẽ có thêm 3 thực thể mới. Thực thể đầu tiên là A60. Thực thể này xuất hiện sau khi ta vượt qua cửa 60 của The Room. Thực thể này có cách hoạt động giống Rush. Khi nó chuẩn bị tấn công, A60 sẽ phát ra tiếng động giống như tiếng tín hiệu nhiễu từ phía sau, và ta chỉ cần trốn vào tủ là có thể né được nó. Thực thể thứ hai là A90. Thực thể này xuất hiện sau khi ta vượt qua cửa 90 của The Room. Thực thể này có cách hoạt động khá khó chịu. Trong lúc di chuyển, ta sẽ bất ngờ nhìn thấy một hình ảnh kỳ quái trên màn hình. Đột nhiên một màn hình cảnh báo sẽ xuất hiện. Nếu sau đó ta tiếp tục di chuyển, thì A90 sẽ lao đến tấn công. Nhưng nếu ta đứng im thì sẽ không có chuyện gì xảy ra. Thực thể thứ ba là A120. Thực thể này xuất hiện sau khi ta vượt qua cửa 120 của The Room. Thực thể này có cách hoạt động giống A60, nhưng nó xuất hiện từ phía trước. 3 thực thể trong The Room đều khá khó chịu và khiến ta phải tập trung lắng nghe và phản xạ liên tục. Đồng thời thánh giá cũng không có tác dụng với chúng. Đó là các thực thể mới trong bản update. Tuy vậy có một vài thay đổi đối với các thực thể cũ, như là Ambert. Ambert đã được làm lại, và trước khi nó xuất hiện, ta sẽ nghe một âm thanh báo động. Đến với các thay đổi trong lối chơi của DOA, có một vài thay đổi ảnh hưởng mạnh, đó là âm thanh của những món đồ nhiệm vụ. Nếu bạn đứng gần chìa khóa hoặc là tủ chứa chìa khóa, bạn sẽ nghe thấy tiếng chuông gió để báo hiệu rằng ở đó có chìa khóa. Chức năng hỗ trợ vẫn giữ nguyên và tăng hiệu ứng hình ảnh. Khi bạn đứng ở trong một căn phòng quá lâu, một ánh sáng xanh sẽ xuất hiện và thắp sáng những vị trí nhiệm vụ để hỗ trợ bạn vượt qua những căn phòng đó. Phòng 90 đến 98 được xem là những căn phòng khó nhất sau bản update, khi Rush xuất hiện liên tục nhưng những phòng này không có điện, và tiếng mưa bên ngoài khiến ta khó nhận biết được khi nào Rush sẽ đến. Để giải quyết vấn đề này, ta có thể dùng nến và tận dụng chức năng của nó để nhận biết khi nào Rush sẽ đến. Phòng 100 cũng thay đổi cách chơi. Ta sẽ phải thu thập 10 cầu chì và lấy chìa khóa gần thang máy để di chuyển vào phòng điện. Sau đó ta sẽ giải câu đố trên bảng điều khiển. Câu đố này cũng không khác gì bản cũ, nhưng ở câu đố thứ 3, ta sẽ bị giấu mất một số. Để giải câu đố này, ta chỉ cần nhớ dãy số và tiếp tục nhìn vào bảng điều khiển để kiểm tra xem số nào vẫn chưa bật. Ví dụ ở đây ta đã tìm được dãy số là 47156 và lúc này vẫn thiếu một số. Tiếp tục cho máy chạy và ta phát hiện ra số 10 cũng được báo bật, nên con số bị giấu ban đầu là số 10. Bật cầu dao số 10 và ta đã hoàn thành câu đố. Ở bên dưới phòng 100, khi đi xuống cầu thang, ta sẽ tìm thấy một vết nứt không gian. Ta sẽ có thể đặt một vật phẩm bất kỳ vào vết nứt, và vật phẩm đó sẽ được đưa về quá khứ tại phòng lễ tân ở đầu trò chơi. Điều này có nghĩa là trong lần chơi sau, ta sẽ có thể sở hữu món đồ mà ta đã đặt trong vết nứt ở lần chơi trước. Đó là toàn bộ những thay đổi trong bản update mới của DOA và một vài mẹo để phá đảo trò chơi. Bây giờ ta sẽ đến với phần đầu não nhất, đó là cốt truyện của DOA sẽ có thay đổi gì trong bản update này. Thì trong video phân tích trước, ta đã có giả thuyết cốt truyện rằng nhân vật chính là một thám tử đang trong quá trình điều tra về khách sạn huyền bí. Và sau bản update mới lần này, ending tại phòng 100 cũng không thay đổi nhiều, nhưng ta có thêm các nhân vật mới như Jeff, Goblingo và Bob. Điều này có nghĩa là vẫn có những sinh vật thân thiện trong khách sạn, và có thể ta sẽ gặp thêm những sinh vật khác trong những căn phòng sau này. Trong những đoạn hội thoại với Goblingo, ta biết rằng nó đã từng nhìn thấy nhiều thực thể nguy hiểm, và đôi khi những tiếng động kỳ lạ trong khách sạn cũng là do nó tạo ra. Vết nứt không gian ở bên dưới phòng 100
có thể giải thích rằng khách sạn này đang nằm trong một không gian bất ổn, hoặc có thứ gì đó đã tạo ra sự bất ổn về không gian. Nhưng do hiện tại vết nứt giống như một chức năng lưu vật phẩm, nên ta vẫn sẽ không quá chắc chắn về ảnh hưởng của nó đến cốt truyện chính. Đến với một chi tiết khá quan trọng, đó là ảnh hưởng của thánh giá lên các thực thể. Ta biết rằng trong DOA, thánh giá có khả năng cầm chân hoặc trục xuất tạm thời một thực thể, và điều đó khẳng định là thánh giá có ảnh hưởng đến chúng. Và chúng ta đều biết thứ duy nhất bị ảnh hưởng bởi thánh giá đó chính là quỷ. Những thực thể thực chất là những con quỷ tượng trưng cho từng nỗi sợ. Ban đầu nghe điều này có vẻ rất là Chainsaw Man, nhưng nó cũng khá hợp lý. Theo như thông tin từ Airflash, ban đầu họ đã muốn xóa cái thánh giá ra khỏi bản update vì nó quá tôn giáo, nhưng cuối cùng họ vẫn giữ lại nó. Điều này có nghĩa là Airflash vẫn muốn cây thánh giá là vật phẩm bảo vệ, nhưng nguồn gốc của sức mạnh bảo vệ thì không nghiêng về hướng tôn giáo. Và hãy để ý khi sử dụng cây thánh giá, ta sẽ thấy nó tạo ra những sợi xích và ký hiệu màu xanh lam. Và màu xanh lam làm ta nhớ đến màu của ánh sáng dẫn đường. Đồng thời mỗi khi chết, ta sẽ thấy những dòng hội thoại chỉ dẫn và chúng xuất hiện trên nền của màu xanh lam. Nó cho ta hiểu rằng có một thế lực nào đó đang hỗ trợ nhân vật chính trong suốt hành trình, và thế lực này cũng chính là lý do khiến cho nhân vật chính phải bước vào khách sạn này. Điều đáng chú ý là thế lực bí ẩn này biết tất cả mọi thứ về khách sạn, từ tên của những thực thể và cách chống lại chúng. Khi chúng ta bước qua những căn phòng của The Room, thế lực bí ẩn này đổi thành màu vàng, nhưng nó cũng biết về sự tồn tại của The Room. Và khi ta thất bại trong The Room, thế lực bí ẩn yêu cầu chúng ta thử lại và điều đó sẽ có ích. Tại sao việc quay lại The Room sẽ có ích? Vì tại phòng 1000 của The Room, ta sẽ tìm thấy máy quét, và đây chính là điều có ích mà thế lực bí ẩn muốn đề cập. Nó càng làm ta chắc chắn rằng thế lực bí ẩn đang đi theo nhân vật chính, có đủ nhận thức và sức mạnh để chống lại bất kỳ những thực thể nào trong trò chơi. Tuy có thể sức mạnh của nó bị giới hạn trong phạm vi khách sạn, vì ta không thể sử dụng lợi ích từ thánh giá hoặc nến trong The Room, nhưng vẫn không thể phủ nhận sức mạnh của thực thể bí ẩn này rất lớn. Và điều đó khiến ta nảy ra câu hỏi rằng tại sao với sức mạnh lớn như vậy, thì mục đích khiến thế lực bí ẩn này giúp nhân vật chính là gì? Nên có thể thế lực bí ẩn từng là chủ nhân của khách sạn đặc biệt này, nhưng điều gì đó đã khiến cho nó mất đi sự kiểm soát, và để khôi phục lại quyền kiểm soát, nó cần sự giúp sức của nhân vật chính. Hoặc đơn giản hơn, thế lực bí ẩn này là một quái vật đang thao túng tâm trí của nhân vật chính từ một nhà tù sâu bên trong khách sạn, và để cho nhân vật chính có thể giải thoát cho nó. Nhưng tất cả chỉ là giả thuyết và các phân tích của phân tích game cho những thay đổi mới trong bản update của DOA, một trò chơi trên nền tảng Roblox. Nếu có gì có hợp lý hoặc sai sót, các bạn comment bên dưới nha. Và hãy nhớ, những gì mình nói trong video chỉ là giả thuyết thôi. Đừng quên bỏ lại một like, share và theo dõi phân tích game. Mình là Gino và chúng ta sẽ gặp lại nhau ở video sau nhé.